Phùng Thiệu Phong không ngờ giành quyền nuôi con trai của anh lại có lợi cho vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh. Sự phát triển cảm xúc và trưởng thành về mặt cá nhân của Triệu Lệ Dĩnh luôn là chủ đề nóng trong ngành giải trí. Sự chuyển mình của cô từ một người nghiện công việc, thẳng thắn, ám ảnh sự nghiệp thành một người mẹ điềm đạm và cân bằng. Giờ đây biết cách chăm sóc con cái và cân bằng cuộc sống gia đình là điều khá dễ nhận thấy. Sự thay đổi này gắn liền với mối quan hệ tế nhị giữa cô và Phùng Thiệu Phong về quyền nuôi con trai. Phùng Thiệu Phong đã rất vất vả mới giành được quyền nuôi con trai Hương Hương, nhưng 4 năm sau, sự kiện này bất ngờ trở thành chất xúc tác cho sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh, giúp cô tìm thấy một nhịp sống thư thái hơn trong thế giới danh vọng và tiền bạc, đồng thời thể hiện sự cân bằng trưởng thành giữa gia đình và bản thân. Sự phát triển tính cách của Triệu Lệ Dĩnh thực sự rất thú vị. Từ tính khí nóng này trước đây đến sự sẵn sàng thỏa hiệp vì con cái hiện tại, hành trình này không hề dễ dàng. Sự thay đổi của cô phản ánh sự trưởng thành dần dần của một người phụ nữ đang cân bằng giữa gia đình và sự nghiệp, học cách bao dung và thỏa hiệp, trở nên kiên nhẫn hơn và hiểu sâu sắc hơn về tình yêu và trách nhiệm. Triệu Lệ Dĩnh từng có tính cách bướng bỉnh, không bao giờ quanh co trước những tin đồn thất thiệt. Trước đó, các tay săn ảnh đã đưa tin về mối quan hệ thân thiết giữa cô và đạo diễn Triệu Đức Âm, thậm chí còn xúi giục việc giao phó con cái. Mặc dù hoàn toàn vô căn cứ, tin đồn này đã gây ra làn sóng phẫn nộ trong công chúng suốt một tuần. Khi các từ khóa tìm kiếm thịnh hành lại bùng nổ, Triệu Lệ Dĩnh đã không thể chịu đựng được và đáp trả bằng một câu trả lời sắc bén, chỉ vỏn vẹn 3 chữ. Sự thẳng thừng này đã dẫn đến những lời chỉ trích về việc thiếu sự trau dồi bản thân. Ngay cả sau khi cơn bão lắng xuống, nhiều cư dân mạng vẫn lạnh nhạt với cô và những ảnh hưởng tiêu cực vẫn còn đó. Hồi đó, như nhà sản xuất Vu Chính đã nói, cô không phải là kiểu con gái dễ thương, mỏng manh. Cô có tính cách hơi bướng bỉnh và nóng nảy. Cô được biết đến với cách tiếp cận không khoan nhượng với ngành giải trí, cứng rắn và không khoan nhượng. Nhưng giờ đây, sự dữ dội ấy đã lặng lẽ lắng xuống vì các con của cô. Gần đây, truyền thông đã chụp ảnh cô trên đường phố Thượng Hải, trông nhỏ nhắn trong bộ đồ thường ngày rộng rãi, tay nắm tay cậu con trai 6 tuổi băng qua đường. Con trai cô hoạt bát và lớn nhanh, vừa chạy nhảy vừa nhún nhảy. Triệu Lệ Dĩnh luôn nhìn chằm chằm vào con, hai tay vô thức nắm chặt, cử chỉ cho thấy phong thái điềm tĩnh và thận trọng của một người mẹ dày dạn kinh nghiệm. Máy quay của giới truyền thông luôn hiện diện khiến cô bị áp lực nặng nề. Sau một thời gian dài vắng bóng trên mạng xã hội, cô đã đưa ra một tuyên bố với tư cách một người mẹ, bày tỏ sự khiêm nhường. Xin đừng chĩa máy quay vào con tôi, hãy để con có một môi trường yên tĩnh để trưởng thành. Thái độ khiêm tốn và bao dung này hoàn toàn khác với hình ảnh thường thấy của cô là hung hăng. Mỗi khi nổi nóng, khi con lớn lên, cô sẵn sàng buông bỏ sự cứng rắn trước đây và bảo vệ con bằng trái tim dịu dàng nhất. Có lẽ, hơn bất kỳ bộ phim nào khác, bộ phim này phản ánh sự trưởng thành và thay đổi của cô. Hình ảnh, người phụ nữ chăm chỉ, ngày xưa, luôn đặt sự nghiệp lên hàng đầu, hoàn toàn trái ngược với cuộc hôn nhân của cô. Trong sự nghiệp, chăm chỉ của Triệu Lệ Dĩnh là một danh xưng nổi tiếng trong ngành. Một năm sau khi Hoa Thiên Cốt bùng nổ, cô tham gia 6 phim truyền hình và 3 phim điện ảnh, gần như không ngừng nghỉ trên cả màn ảnh bạc và màn ảnh truyền hình, thống trị màn ảnh quanh năm, lo sợ mình sẽ bị lãng quên bởi thị trường đang thay đổi chóng mặt nếu lơ là. Ngay cả sau khi kết hôn với Phùng Thiệu Phong, cô chưa bao giờ nghĩ đến việc dựa vào gia thế giàu có của anh để duy trì sự nghiệp. Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn rằng câu nói thường gặp nhất của Triệu Lệ Dĩnh với anh là đi tập thoại với anh nhé. Khi nói điều này, một nụ cười khẽ nở trên môi anh. Anh nhận thức rõ sự tận tâm của vợ với diễn xuất, nhưng anh cũng tinh tế cảm nhận được sự khác biệt trong quan điểm nghề nghiệp của họ. Phùng Thiệu Phong lớn lên trong một môi trường tương đối thoải mái và không có khát vọng nghề nghiệp đặc biệt mạnh mẽ. Quay phim đối với anh ấy giống như một sở thích hơn. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh lớn lên ở vùng nông thôn, sở hữu tính cách thực tế, chăm chỉ và tích cực, khiến cô quyết tâm tạo dựng tên tuổi và không thể học cách bằng lòng với hiện tại. Sự khác biệt cơ bản này trong cuộc hôn nhân của cô vô tình gieo rắc những nguy hiểm tiềm ẩn. Họ tuyên bố kết hôn vào năm 2018 và con trai họ, Xiang Xiang, chào đời vào năm 2019. Thật bất ngờ, chỉ trong vòng 2 năm, tin tức ly hôn của họ đã xuất hiện. Những biến cố trong cuộc đời Triệu Lệ Dĩnh dường như đang tăng tốc như một chiếc đồng hồ đếm ngược. Có rất nhiều suy đoán. Một số người nói rằng cô quá nhập tâm vào vai diễn đến nỗi nhầm lẫn nhân vật chú hai Cố trong Minh Lan Chuyện với Phùng Thiệu Phong và cô thực sự đã vào vai cậu chủ. Những người khác cho rằng mâu thuẫn giữa họ bắt nguồn từ triết lý nuôi dạy con khác nhau khi mẹ chồng muốn cô dành nhiều thời gian hơn cho gia đình. Dù sự thật có ra sao, thì những mục tiêu khác biệt của họ, một người phấn đấu cho thành công, người kia tìm kiếm sự ổn định, cuối cùng đã khiến cuộc hôn nhân của họ tan vỡ. Sau khi trở lại làm việc sau sinh, sự nghiệp của cô đã thay đổi từ một bước tiến thần tốc sang một bước tiến chậm rãi hơn.
Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh cũng thay đổi vào khoảng thời gian cô ly hôn. Chỉ vài tháng sau khi sinh con, cô đã vội vã trở lại ngành giải trí cạnh tranh khốc liệt và ai cũng hiểu rằng tốc độ là tối quan trọng, vì vậy cô không thể nào lơ là. Lần đầu tiên cô xuất hiện trước công chúng diễn ra tại sân bay vào giữa đêm với hàng dài người hâm mộ xếp hàng suốt đêm. Khoảnh khắc cô xuất hiện, tiếng reo hò vang dội, Triệu Lệ Dĩnh xúc động đến mức nghẹn ngào rơi nước mắt. Mặc dù đội mũ và đeo khẩu trang, trang phục chỉnh tề, nhưng đôi mắt hơi đỏ hoe của cô vẫn còn đọng lại những giọt nước mắt. Cô liên tục lặp lại, cảm ơn mọi người, vẻ mặt mong manh nhưng kiên cường của cô đã khiến nhiều người hâm mộ xúc động. Cô nhanh chóng bắt tay vào quay bộ phim Phi huyền thoại với nhiều cảnh võ thuật đỉnh cao do chính cô thể hiện. Tuy khuôn mặt thỉnh thoảng lộ vẻ mệt mỏi nhưng tinh thần chiến đấu trong đôi mắt cô vẫn không hề suy giảm. Cô vẫn là Triệu Lệ Dĩnh kiên cường. Ngay cả năm ngoái, dù đã là một nữ diễn viên hàng đầu, cô vẫn khao khát lấn sân sang lĩnh vực điện ảnh, tham gia một số dự án. Đáng tiếc là chúng không đạt được thành công như phim truyền hình, với doanh thu phòng vé chỉ ở mức trung bình. Vai diễn khách mời của cô trong Giang Nguyên Lộ đã gây tranh cãi vì lời thoại. Một số người nhận xét rằng nó giống như đọc từ sách giáo khoa, thiếu cảm xúc, gây ra nhiều tranh cãi. Những trở ngại này đã làm chậm bước tiến của cô. Bộ phim sắp tới duy nhất của cô là Kiến tạo thành phố và cô chỉ đóng vai khách mời trong 3 ngày trong phim Trận chiến Bành Hồ. Khối lượng công việc tồn đọng của cô khá dày đặc, khác xa so với chuỗi dự án mới liên tục trước đây. Trong một cuộc phỏng vấn, cô thừa nhận thời gian trôi qua thật nhanh. Trước đây, cô luôn bận rộn với công việc, nhưng giờ cô muốn tập trung hơn vào cuộc sống. Sự thay đổi này thể hiện cả việc cô suy nghĩ lại về sự nghiệp và cam kết thực hiện trách nhiệm gia đình. Ngoài quyền nuôi con, họ còn đạt được sự đồng thuận về nhiều vấn đề khác, cùng nhau nuôi dưỡng con. Trong thời gian ly hôn, quyền nuôi con trai Siang Siang thuộc về Phùng Thiệu Phong. Ban đầu, hai người giữ khoảng cách trong quá trình giao con. Khi Siang Siang lớn lên, mối quan hệ mẹ con sâu sắc khiến Triệu Lệ Dĩnh không thể buông tay và cô bắt đầu thường xuyên xuất hiện trong cuộc sống của anh. Trong 2 năm qua, họ đã nhiều lần được chụp ảnh cùng các con. Khi ăn tối cùng nhau, Phùng Thiệu Phong dẫn đầu, Triệu Lệ Dĩnh đi sau, nắm tay con trai. Sự thấu hiểu ngầm đặt Siang Siang ở giữa hai người. Khi Phùng Thiệu Phong đưa Siang Siang đi khám bệnh, Triệu Lệ Dĩnh vội vã chạy đến, đợi tình hình của con ổn định mới đưa con đi chăm sóc. Ngay cả trong lễ khai giảng của Siang Siang, một thời khắc quan trọng trong sự phát triển của một đứa trẻ, cả hai đều gác lại công việc và tham dự, lặng lẽ đứng giữa đám đông, nhìn con trai với ánh mắt vui mừng. Bản thân Phùng Thiệu Phong cũng đã trải qua những thay đổi đáng kể vì các con. Quá khứ của anh thường bị chỉ trích vì những mối quan hệ rộng rãi và việc liên tục thay đổi bạn bè khiến anh có vẻ ngoài khá thoải mái. Nhưng sau khi trở thành một người cha, phong thái của anh đã trở nên ổn định hơn rõ rệt. Trong các cuộc phỏng vấn, anh liên tục nhắc đến, con trai tôi, Siang Siang, đang rất ổn. Tính cách vô tư lự trước đây của anh dần được thay thế bằng những lo lắng về chế độ ăn uống và sự thích nghi của con, biến anh thành một người cha chín chắn. Anh từng chân thành nói, hạnh phúc lớn nhất chính là sự an lành của các con. Anh không ngờ rằng 4 năm sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh lại đi theo con đường tương tự, đặt sức khỏe và hạnh phúc của con lên hàng đầu. Thay vì những lời nói suông bằng tình bạn chân thành, Triệu Lệ Dĩnh cũng mô tả sự thay đổi này không phải là một sự hy sinh, mà là một tiến trình tự nguyện. Cô từng chia sẻ rằng ban đầu cô tập trung vào việc xây dựng một nền tảng sự nghiệp vững chắc. Sau khi đạt được danh vọng và tiền tài, cô sống chậm lại, tận hưởng cuộc sống và cố gắng cân bằng giữa được và mất trong ngành. Sự rõ ràng này rất hiếm thấy trong ngành giải trí đầy biến động. Mặc dù không còn là vợ chồng, nhưng cả hai đã trở thành một cặp đôi ăn ý nhờ những đứa con của họ. Họ bảo vệ tuổi thơ của Tường Tường bằng thái độ bao dung và đã tìm thấy một con đường sống phù hợp hơn trong quỹ đạo cuộc đời của mỗi người. Khi Phùng Thiệu Phong đấu tranh giành quyền nuôi con, có lẽ anh không ngờ rằng quyết định của mình lại thực sự mang đến cho Triệu Lệ Dĩnh sự an ủi. Sự giúp đỡ vô tình này đã trở thành phần ấm áp nhất trong mối quan hệ của họ.